Vâng, kính chào các bác anh chị, chào các bạn. Hôm nay ta lại tiếp tục chương trình sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc. Thì từ đầu đến giờ thì ta đã giải quyết được các vấn đề ngăn chặn độc tố vào cơ thể, thế rồi là tập dưỡng sinh chữa bệnh, rồi là tự chữa tâm bệnh, điều chỉnh cảm xúc, ngăn chặn các loại độc tố vào cơ thể. Và vừa rồi thì cũng cập nhật được cái lịch sinh hoạt trong ngày, sinh hoạt và làm việc trong ngày. Thì tiếp theo cái phần trong 5 phương pháp sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc kết hợp nhuần nhuyễn với nhau, không thể tách rời được, đó là cái phần ăn uống theo ngũ hành âm dương. Thế thì tại sao lại phải cần ăn uống theo ngũ hành âm dương? Trước kia thì ta cứ chọn phương pháp là ăn uống theo calo, nhưng mà tôi thấy cái ăn uống theo calo như không ổn. Bởi vì bây giờ cứ bổ sung đủ calo thì cơ địa mỗi người một khác thì là ăn giống nhau. Người thì yếu gan thì phải cần tăng mộc, người yếu tim mạch cần tăng hỏa, người yếu phế cần tăng kim. Thế bây giờ ta cứ giống nhau hết nhưng cứ theo calo thì không ổn. Như vậy có thể là lại gây rối loạn thêm. Cho nên cái việc cần phải ăn uống theo cơ địa của từng người một, căn cứ theo bệnh của từng người một, thể trạng từng người một, để có cái thực đơn ăn uống phù hợp mới là chuẩn. Đấy là chưa nói từng lứa tuổi, từng loại bệnh. Như vậy cho nên là tôi cũng mạnh dạn là đưa lên cái phương án là ăn uống theo ngũ hành âm dương. Bởi vì từ đầu đến giờ là bệnh ta cũng căn cứ theo ngũ hành âm dương để chuẩn bệnh. Chữa ta cũng sẽ căn cứ theo ngũ hành âm dương để chữa bệnh. Phòng bệnh ta căn cứ theo ngũ hành âm dương. Và cái này không thể sai được. Thì đương nhiên ăn uống ta phải ăn uống theo ngũ hành âm dương. Vậy thì ngũ hành âm dương với cơ thể nó như nào mà nó liên quan mật thiết như vậy? Bởi vì thực ra thì trời đất người là nó có mối liên quan vô cùng mật thiết. Trời nó có quy luật của trời, đất có quy luật của đất, và người có quy luật của người. Có âm có dương, có thuận có nghịch. Trời đất người, thiên thời địa lợi nhân hòa, sống hòa thuận với nhau được, ta gọi là thiên thời địa lợi nhân hòa. Theo quy luật hoàn toàn tự nhiên. Vậy nên dù là trời, đất hay người đều phải biết và chấp hành nghiêm túc quy luật này. Các cụ xưa thường nói thuận thiên thì giả tồn, nghịch thiên giả vong. Có nghĩa là thuận trời thì sống, mà nghịch trời thì chết. Cái việc nghịch trời đấy, ta nhìn thấy đấy, làm cái đập Tam Hiệp cao hơn mặt nước biển 181 mét, tự dưng tạo thành một cái vùng áp suất khác biệt, nhiệt độ hạ thấp xuống. Đương nhiên là hội tụ mây về, áp suất nó thấp, hội tụ mây về tạo ra nhiều mưa. Mưa thì lũ. Thế là tạo nên một cái việc là mưa nhiều thì trời hành, mưa nhiều mặt đất nhão ra không an toàn, gây động đất. Thậm chí là những cái núi lửa 500 năm rồi bây giờ còn hoạt động lại là thành là đất hành. Thế rồi cả thế giới căm phẫn là thành là người hành, và cuối cùng phải xả lũ để khỏi vỡ đập là thành tự hành. Thế là 4 cái hành một lúc thì làm sao mà sống được. Cho nên cái việc thuận thiên giả tồn, nghịch thiên giả vong ở đây là một chân lý. Cái quy luật thuận trời thì sống, nghịch trời thì chết. Bằng chứng là mỗi khi thời tiết thay đổi, người có bệnh thường hay đau yếu ở chỗ các bệnh mãn tính. Ví dụ người nào hay đau đầu thì thời tiết thay đổi là đau đầu. Người nào hay mỏi cổ, thời tiết thay đổi là mỏi cổ. Người nào hay đau chân. Đấy. Các cụ ta mới thường nói là ngũ thập thiên chi mệnh. Ngũ là 5, thập là 10, tức là 50 tuổi trở lên là gần như là sống theo thời tiết. Đó là ta gọi là bệnh thời tiết. Vậy nên bất cứ ai biết cách tương tác với trời với đất một cách phù hợp thì sẽ có cuộc sống bền bỉ
và có những khả năng, có những năng lực rất có giá trị, không những cứu được mình mà còn cứu được người nữa. Đó là thực tế ở trong xã hội ta có rất nhiều danh nhân người ta đã cứu được rất nhiều, tôi đã chứng kiến nhìn thấy. Để hiểu về bản chất âm dương của vạn vật, thì âm dương ngũ hành nó là cái gì mà nó lại quan trọng đến vậy? Bản chất của âm dương vạn vật thì âm dương trên cơ thể cũng là mọi vật từ trong cơ thể con người ta, từng nguyên tử đã là một nhà máy phát điện. Ở giữa nhân là bờ đầu tông dương, xung quanh electron là âm, dương hút âm, tạo nên một dòng điện, tạo nên một quỹ đạo luôn luôn không thay đổi. Và nếu như thay đổi cái dòng điện tròn này đi là thay đổi điện tích, thay đổi điện giải, rối loạn điện giải là sinh ra đủ các chứng, coi như thế là viêm nhiễm trong cơ thể này. Nó là như vậy. Đấy. Thì nó là thế này. Bây giờ ví dụ như là một cái nguyên tử thế này, ở giữa là proton dương này, xung quanh là electron âm, thì nó luôn luôn chạy theo một quỹ đạo tròn thế này. Thì không sao cả, nó tạo ra lực hút và luôn luôn nó hút vào, hút từ ngoài vào. Thì nguyên tử của ta không bao giờ bị tan rã. Và vạn vật ở trên đời này đều có một quy luật như vậy. Cứ dương hút âm, nó hút vào trong. Cho nên ta vứt một cái gì, ta ném một cái gì lên trời thì nó cũng rơi xuống một cái phương thẳng đứng. Đấy là lực hút. Từ trong lòng quả đất hút ra bên ngoài vào. Cho nên quả đất của ta luôn bền chặt. Và cơ thể chúng ta cũng thế. Nếu như không có sự liên kết, không có hút từ ngoài vào, thì cơ thể của ta cũng bị tan rã. Đó là như vậy. Và trong bất kỳ một cơ quan tổ chức nào, người cầm đầu, người đứng đầu mà không tạo được, hấp dẫn được cái nhân viên, các cán bộ bên dưới, thì nhân viên nó cũng bỏ đi hết, cán bộ người đi hết, người tài cũng đi hết, quốc gia nào cũng thế. Cho nên cái việc hấp dẫn nhau này là việc sống còn. Vạn vật đều bắt đầu từ chữ nhất. Không còn sự hấp dẫn là vứt đi. Đấy. Cho nên thành thử ra là kể cả sức khỏe con người ta nó rất là quan trọng ở cái chỗ là cái sự bền chặt về liên kết. Đấy, khi mà các vị vẫn thường nghe các bác sĩ nói là rối loạn điện giải, chính là rối loạn cái dòng điện này. Nên khi phân chia vào cơ thể con người thì ta nửa trên từ rốn trở lên là ta quy định là dương, nửa dưới từ rốn trở xuống là âm, đằng trước là âm, đằng sau lưng là dương, mé ngoài là dương, mé trong là âm. Và mé ngoài là các đường kinh dương chạy, mé trong các đường kinh âm chạy. Mé ngoài bụng chân cũng là các đường kinh dương, mé trong chân cũng là các đường kinh âm. Đấy. Mạch máu màu hồng là dương, mạch máu màu đen là âm. Thì máu đi nuôi cơ thể là dương, nhưng máu hồi về mang nhiều độc tố là âm. Nam là dương, nữ là âm. Ban ngày là dương, ban đêm là âm. Lửa là dương, nước là âm. Cũng một cây dao, nhưng cây dao to là âm, cây dao nhỏ là dương. Bằng nhọn, mọi vật, vạn vật thì bằng nhọn, bằng là âm, nhọn là dương. Các cái số thì số chẵn là âm, số lẻ là dương. Đó là tất cả vạn vật đều phân ra được âm dương. Trong âm lại có dương, và trong dương lại có âm nữa. Đấy, từ đó ta luận ra bệnh, luận ra ăn uống, luận ra đủ thứ, nó rất dễ, và các cụ hồi xưa đã tính hết rồi. Như vậy.
Thế rồi là cao là dương, thấp là âm, núi là dương, sông biển là âm, nóng là dương, lạnh là âm, nam sinh năm âm. Thì trong lá số tử vi là ghi là âm nam. Tính tình thì éo lả, không quyết đoán, thậm chí mặt hoa da phấn, ón a ón ẻn như BD, cái gì cũng về hỏi vợ. Đấy. Nhưng mà nữ mà sinh năm dương thì lại thường có tính cương cường. Thì trong cuộc sống của người này nó có các cái tính cách khác nhau. Này, nó tương tác với cộng đồng nó như thế nào? Người đẻ năm âm thì thế nào, nam đẻ năm âm thế nào, nữ đẻ năm dương thì nó sẽ tương tác với cộng đồng như thế nào, và dẫn đến cộng đồng, môi trường phản ứng lại như thế nào, và dẫn đến tác động đến cơ thể con người, lục phủ ngũ tạng con người này sẽ yếu cái gì, yếu gan hay yếu thận, yếu chức năng gì của gan, yếu chức năng gì của thận, là người ta chỉ cần phá qua cái năm sinh người ta đã hiểu được cơ bản rồi. Thì cái này thì phải học kỹ, chứ còn ngồi ở đây nói video thì nó không phân tích hết được kỹ đâu. Đấy. Thường thì tôi nói đơn giản như là nữ mà đẻ năm dương thì tính tình cương cường, là quyết đoán, nhanh nhẩu. Thế thì thường lại nói không suy nghĩ. Nói không suy nghĩ thì các cụ ta thường có câu là hương thì hay thấp hay khói, mà người nói lắm lỗi nhiều. Thế thì đụng chạm vào người này, đụng chạm vào người kia thì người ta phật ý, xong rồi người ta ghét, người ta để bụng. Thế rồi bình thường thì người ta bằng mặt không bằng lòng, nhưng đến khi anh gần ở như bên bờ vực thẳm, người ta xô thêm cái nữa anh chết. Đấy, nó là như thế. Nhưng còn cái người đàn ông mà ẻo lả, không quyết đoán, đẻ vào năm âm, hơi tí về nhà hỏi ý kiến vợ, thì lại cộng đồng người ta coi thường. Nhưng dù sao người ta vẫn yêu hơn, bởi vì cái người đó người ta không có bao giờ người ta xúc phạm ai, người ta không có gây gổ với ai, không mấy người phật ý, thì người ta sống lại dai. Nó lại như thế. Cùng lắm thì chỉ may hay mắc các cái bệnh trầm cảm, bởi vì ở nhà thì phải im lặng nhiều, nó cãi lại vợ nó đánh nhá. Im lặng nhiều thì rối loạn chức năng chuyển hóa của gan, sinh ra béo phì, ví dụ thế. Nên người ta nhìn cái ngày tháng năm sinh, người ta nhìn cái dáng người, người ta đã đoán được người này yếu chức năng gì. Thậm chí nhìn dáng người có thể nhẩm được năm sinh, nhìn năm sinh có thể đoán được bệnh tật. Thì tất cả mọi thứ nó đã có cái quy luật, nó có ba gem cả rồi, có cái là ta không để ý, ta không biết đâu. Để kết quả người đó sẽ nhận được những cái mặt nào về mặt sức khỏe này. Khi hiểu được những điều đó thì phải có những cái cách ứng xử làm thế nào để thiên thời địa lợi nhân hòa một cách hoàn hảo, để nhận lại được sự tương tác ngược lại của thiên địa nhân với bản thân mình sao cho thuận lợi nhất. Tức là trời nó có quy luật của trời, đất nó có quy luật của đất, nó có chiều thuận và chiều nghịch. Người ta nhìn vào cái lòng bàn tay này, người ta có các đầu ngón tay này, người ta có thể biết được thuận nghịch, biết được quả đất quay theo hướng nào, ai hợp với ai, nó nằm hết ở trên đấy. Ví dụ ngay cả thuộc tính của con người ta nó cũng 5 thuộc tính. Thành quả cuộc sống nó chỉ có 5 thành quả thôi. Thì tất tần tật đó nó quay đi quẩn lại. Các cụ ngày xưa chỉ có mấy đầu ngón tay bấm lá số tử vi quyết có thể phán đoán được vận mệnh cả đời người. Thì cái quan trọng là bây giờ là ta cứ bỏ qua đây cái này. Cho nên là bây giờ tôi mới nói các vị là chính vì bỏ qua đây cái ngũ hành âm dương không hiểu, cứ đi theo vào công nghệ, đi theo quá nhiều vào các cái hiện đại, kỹ thuật số công nghệ, nhanh thì nhanh thật. Thế nhưng mà cái hậu quả cuộc sống để lại bây giờ nhiều khi là các cháu bây giờ mới học lớp 4 đã dậy thì rồi. Rối loạn chuyển hóa, béo phì, rối loạn cảm xúc. Bây giờ nguy hiểm lắm. Ở trong trường cấp 3 bây giờ là các cấp 2, cấp 3 là bạn nam yêu bạn nam, bạn nữ thích bạn nữ nhiều lắm rồi. Đấy, bị để ý không? Nguy hiểm. Con tôm bây giờ con tôm nuôi chả có tí chức nào, tại sao thế? Ngày xưa ta là sáng ngày ra là có mấy ông hoạn lợn, nhưng bây giờ chả có ai hoạn lợn cả. Lợn bây giờ nó có được cái gì đâu hoạn. Trong cái tăng trọng nó có cái vô sinh rồi. Tôm trong tăng trọng có vô sinh rồi, nó ăn vào nó có sinh đẻ gì đâu. Thành thử ra cuối cùng là cái dư lượng đấy các con các cháu ta nó ăn vào,
nó ăn vào thì cuối cùng là nó bị rối loạn nội tiết, rối loạn chuyển hóa, thế rồi thay đổi hormone, nam trả ra nam, nữ trả ra nữ, mới tí tuổi đã béo phì, nguy hiểm lắm. Thế bây giờ các vị cứ để thế cho ăn vào, cho các cháu nó ăn vào thì có phải là từng miếng một ta đang giết nó chứ cái gì đâu. Kiếm ra tiền để cho con cháu nó ăn rồi, nhưng mà ăn làm sao để nó sống được, nó sống khỏe mạnh được, nó là cả một vấn đề. Cho nên tôi cương quyết, tôi sống ngày nào là ăn cái gì tôi phải xử lý cái đó, nhất định phải xử lý, thà rằng nhịn, đã ăn là phải xử lý, nhất định như thế. Nên từ một cái người có nhiều bệnh nan y như tôi mà khỏe được như thế này không phải chuyện đơn giản, công phu lắm quý vị. Tôi không chịu khó thì khó chịu, không biết làm sao được. Thế thì bây giờ ta mới xét để ăn uống theo ngũ hành âm dương, tại sao lại phải cần như vậy? Cơ thể con người ta thì tồn tại bằng vô số các tế bào rồi. Các tế bào lại sống bằng các năng lượng lại trực tiếp liên quan đến màu sắc. Vậy nên cách ăn uống theo ngũ hành đã có hiệu quả từ ngàn đời xưa rồi. Nó không những đem lại kết quả cuộc sống an toàn khỏe mạnh, mà nó có hiệu quả rất nhiều trong quá trình trị bệnh. Đấy, đã rõ ràng rồi đây, các vị nhìn này, các cụ đã tính hết rồi. Tim mạch nó thuộc hỏa, gan nó thuộc mộc, thận nó thuộc thủy, phế nó thuộc kim, là tỳ nó thuộc thổ. Thế cứ này mà tính là nhìn vào đây người ta có thể hiểu được là ai làm việc với ai hợp, ai lấy ai hợp, ăn thế nào cho nó thuận hòa. Thế thì nó đã có sẵn hết cả rồi. Ở trong âm có dương, trong dương có âm. Cho nên đôi khi là ta không hiểu về ngũ hành âm dương, ta chữa bệnh cũng chữa ngọn, ăn uống ta cũng ăn không đúng, gây rối loạn. Ngày âm thì lại không ăn cái đồ phù hợp với âm, ngày dương không ăn cái đồ phù hợp với dương. Nó không có tìm ra được. Ví dụ như người như thế nào là cần phải bổ sung thức ăn âm, người như thế nào phải cần bổ sung thức ăn dương, nó phải rõ ràng ra hết. Tôi nói đơn giản như là tim mạch là thuộc hỏa rồi, hỏa thì màu đỏ rồi. Thế thì cần phải bổ tim mạch thì những cái gì là màu đỏ? Đậu thì đậu đỏ, không ạ? Củ cà rốt đỏ, mướp đắng chín là đỏ, xanh lại là mộc nhưng chín lại thành hỏa, bởi vì khi chín các chất nó thay đổi, năng lượng nó thay đổi vào trong cơ thể, nó hấp thu, nó có lợi ích khác, đang xanh nó khác. Đấy, nó rất rõ ràng rành mạch chứ phải không? Thế rồi đối với vị thì nó phù hợp với vị đắng, tim mạch phù hợp với những vị đắng. Như vậy các bệnh về tim mạch, chẳng hạn người ta uống cái trà vàng nó nhặng đắng là tốt rồi. Thế còn gan thì sao? Gan, bổ gan thì đương nhiên là màu xanh rồi, nó thuộc mộc, mộc là màu xanh rồi. Và vị của nó là vị chua rồi. Như vậy cái quả chanh sẽ là cái quả được cả hai thứ, được cả màu xanh để được cả chua. Nên những người yếu gan hay là những người mà yếu về cái chức năng cảm xúc của gan, làm việc một lúc mà thấy nghe chừng khó chịu cảm xúc, tốt nhất là tầm 9 giờ sáng làm một cốc nước chanh nóng, chỉ cần 1/6 quả chanh thôi, bắt với nước chanh nóng uống là nó dịu cái gan xuống, là làm việc tốt. Bởi vì gan chủ cảm xúc mà không tốt thì dẫn đến cáu gắt, ai dám làm việc với đối tác cáu gắt. Thế rồi quyết liều, gan chủ mưu lược, không tập trung tư tưởng được, ngồi máy tính mà không tập trung tư tưởng thì làm sao được. Đấy, nên là uống cốc nước chanh vào. Thì gan thì nó lại rất phù hợp với rau xanh này. Tuy nhiên ở đây nó có hai loại gan âm, gan dương. Gan hỏa vượng thì nóng nảy cáu gắt, nhưng mà gan âm
Yếu gan âm thì người ta lại trầm cảm, lầm lì, đa nghi. Đấy, nó còn như thế nữa. Thì phải phán đoán được ở cái phần mà tôi sẽ hướng dẫn, cái phần mà chuẩn đoán sức khỏe, tư vấn sức khỏe, làm sao để cho cái người gan dương thì ăn cái gì, gan âm thì ăn cái gì, nó rõ ràng rành mạch hết. Thế rồi thận thì thuộc thủy, thủy lại là âm. Ở trong ngũ hành, ở trong cơ thể con người ta thì tim mạch là dương, là hỏa, thận thuộc thủy là âm. Thì nó tương tác với nhau như thế nào? Đậu thì đậu đen này là thuận lợi rồi. Cho nên có những người tại sao suy thận, người ta uống nhiều tháng nhiều năm cái cây nhọ nồi thì nó lại khỏi, với cây nhọ nồi nó màu đen. Thấy không? Cây nhọ nồi nó màu đen. Đậu đen bổ thận. Cho nên thức ăn ngày xưa ta còn chẳng hạn như là nhung là màu đen. Cho nên ví dụ những cái thức ăn mà người ta, những cái thuốc, cái vị thuốc mà người ta muốn bổ thận là người ta chuyển sang ô nhục, có nghĩa là nó đen đi, nó sang cái màu đen này, chuyển nó sang cái màu đen, chế biến sang cái màu đen. Thế thì ở như trong cái ngũ hành, trong một gia đình, trong một cái nhà ở cũng thế, chỗ nào cần phải vượng thủy, chỗ nào vượng thủy, chỗ nào cần phải điều chỉnh thủy, người ta tăng cường cái vật màu đen vào đấy. Chỗ nào cần phải tăng cường hỏa, người ta cho cái vật màu đỏ vào đấy. Hoặc là tương sinh với hỏa là thổ chẳng hạn. Đấy. Cần phải tăng thổ lên, tăng hỏa lên, người ta cho mộc sinh hỏa. Nó rất là vân vân mà nó rất cực kỳ diệu. Đấy. Cho nên là phân ra, hiểu ra thế nào là âm, thế nào là dương thì ta lại phải hiểu là bản chất của ngũ hành. Đấy. Thế thì bây giờ là nói đi nói lại, thế thì cái con cá ở đâu là dương, con cá ở đâu là âm. Chúng ta phải hiểu là cái quả đất của ta, cấu tạo quả đất của ta này, là cấu tạo hành tinh chúng ta là có một cấu tạo rất đa dạng, phong phú và tinh vi. Nó có rất nhiều cái điều kỳ thú về mặt cấu tạo. Nhưng ở phương diện lựa chọn thức ăn phù hợp, cơ địa thì chúng ta tập trung vào vấn đề liên quan đến âm dương và ngũ hành thức ăn. Chúng ta biết là cái quả đất của ta thì ở giữa lõi quả đất này nó rất là nóng, đến 4.000 độ. Đặc tính quả đất là bên trong lõi quả đất có nhiệt độ nóng 4.400 độ C. Khi có sự hợp chất, trong khi nhiệt độ trung bình của lớp vỏ quả đất là 14 độ C. Và theo quan niệm âm dương thì nóng là dương, lạnh là âm. Vì vậy hiểu chắc chắn rằng các chất ở lớp ngoài quả đất sẽ là âm nhiều hơn, và các chất trong lõi quả đất sẽ là tính dương nhiều hơn. Sau đó ta căn cứ sự nóng lạnh để bổ sung sao cho phù hợp vào cơ thể, làm sao để cân bằng âm dương, vạn vật đều cân bằng và tồn tại lâu dài. Như vậy thức ăn nằm ở đâu thì âm, mà nằm ở đâu thì dương. Bây giờ ta phải xét cụ thể. Thức ăn nằm càng sâu vào trong quả đất, trong lõi quả đất thì tính dương nhiều hơn tính âm. Ví dụ con cá nằm ở đáy biển, tính dương cao hơn con cá nằm ở mặt biển. Đấy, bằng chứng là cá đối mà ăn ở mặt biển thì ta ăn hoặc không cẩn thận ở đau bụng, đi ngoài. Nhưng con cá dưới đáy biển, cá thu ở dưới đáy biển thì ta ăn vào rất lạnh, tính dương nó cao hơn. Thế người nào đang nhiệt, người nào đang hàn thì cho ăn cá thu. Người nào đang nhiệt thì cho ăn cá đối, để cho cân bằng âm dương. Cá đối âm nhiều hơn, mà người đang nhiệt có nghĩa là người ta dương nhiều hơn âm, thì mình cho ăn cá đối, đúng không ạ? Đấy. Còn cá mẻ ở dưới trên mặt ao thì tiết âm nhiều hơn. Cho nên cái người nào mà đang đau bụng đi ngoài, đang ngộ độc thức ăn, đang bị âm ỉ, đang sôi bụng, bây giờ lại cho ăn cá mè vào nữa thì thôi rồi, nó âm, nó thêm âm nữa thì nó chỉ có ngồi luôn ở nhà vệ sinh thôi. Nước chỉ thấy nước không, tức là đi ngoài ra nước chứ không phải đi ra nước ngoài nữa. Thế nhưng mà cái người ta đang đi ngoài như thế, người đang thiếu âm như thế, thế mình cho ăn con cá, nhưng mà con cá ở đáy ao, con cá chấm ốc, hoặc là ăn con cá trôi,
thì nó lành hơn, nó lành hơn. Như vậy hai con cá đã tìm được âm với dương rồi. Thế chim nào là âm, chim nào là dương? Con chim ở dưới mặt đất tính dương vẫn nhiều hơn con chim bay trên trời, tính dương nhiều hơn con chim bay trên trời. Con chim bay trên càng cao thì tính âm càng nhiều. Đấy, cho nên là những người hay nóng hay cáu gắt thi thoảng làm con chim bồ câu nấu cháo thì nó lại bổ sung được âm vào, nó cân bằng âm dương, nó đỡ bị gan hỏa vượng. Nên tại sao các cụ hồi xưa lại nói là gì? Chim thì phải gà, cây thì phải cau, rau phải cải, còn cá là cá chạch. Bởi vì con gà nó ở mặt đất thì nó có cả âm cả dương. Khi bổ sung vào con người ta nó rất lành và nó đa dạng phong phú về chất. Đấy, nó như vậy. Nhưng mà cũng một cái cây rau, cũng một cây rau cải nằm ở một vị trí, nhưng cái cây nhỏ tính dương nhiều hơn, cây to lá to tính âm nhiều hơn. Lá to hấp thu nhiều nước hơn, hấp thu nhiều ánh sáng, hấp thu nhiều nhiệt độ, hấp thu nhiều không khí hơn, tính âm nhiều hơn tính dương. Như vậy đành rằng là cái người này là cần phải ăn bổ gan rồi, ăn rau nhiều rồi. Nhưng nếu như cái người mà người ta trầm cảm thì cho người ta ăn rau lá nhỏ đi, không? Cái người mà gan hỏa vượng, nóng tính hay cáu gắt cho ăn rau lá to đấy, lá to âm, cân bằng âm dương đấy là ok. Nó rất đơn giản, là các vị ra chợ các vị nhẩm cái là các vị ra ngay cái đồ ăn, rất đơn giản, nó không phải cầu kỳ cái gì cả. Bây giờ đi so cái chất axit amin rồi là vitamin bao nhiêu loại rồi các thứ linh tinh đâu hết cả đầu thì đã tiếng Anh đã khó lần rồi, không lần ra được luôn. Chọn màu sắc này, chọn tính âm dương này, nó rất dễ. Này, nó rất là dễ. Ăn làm sao phù hợp với ngũ hành. Ngũ tạng trong cơ thể con người ta liên hệ mật thiết với ngũ hành, liên quan hệ về mặt màu sắc, về chất, về điện trường. Nếu hiểu biết về sức khỏe, bệnh tật của bản thân để sắp xếp sao cho việc thu nạp các chất vào cơ thể sao cho phù hợp với âm dương của ngũ hành là thể hiện sự thuận thiên để gia tồn. Ví dụ gan thuộc hành mộc, tim thuộc hành hỏa, tỳ thuộc hành thổ, phế thuộc hành kim, thận thuộc hành thủy. Lương thực thực phẩm màu xanh thuộc hành mộc, màu đỏ thuộc hành hỏa, màu vàng thuộc hành thổ, màu trắng thuộc hành kim, màu đen thuộc hành thủy. Lúc này chúng ta chỉ cần sắp xếp sao cho phù hợp, các tạng nào yếu bổ sung chất màu gì là ok. Nó rất đơn giản như vậy, dễ hiểu. Như vậy có thể tính toán ra thế này: cá từng mặt tính âm dùng để chữa bệnh nhiệt. Ở đây có cái bảng rồi, các anh chị chụp lên màn hình, điêu cái này lại, đúng không ạ? Cá từng đáy tính dương dùng để chữa bệnh hàn. Cá to là âm dùng chữa bệnh nhiệt, cá nhỏ là dương chữa bệnh hàn. Đấy. Thế thì bây giờ là cái người mà ở bệnh hàn ấy, bệnh hàn thì ta đã chọn con cá mặt nước rồi, cá mặt nước rồi, nhưng mà ta lại chọn con cá to, cá mè nhưng mà cá mè to. Cái người bị nhiệt, không ạ? Thế đâu. Còn cái người bị hàn, ta chọn con cá sâu dưới đáy ao nhưng mà con cá lại nhỏ. Thế là được cái gì không? Chứ đừng có oai oách cứ phải xách con cá to về mới là giàu sang phú quý. Không phải, nó không phù hợp với ngũ hành âm dương. Chim bay trên cao là âm, dùng để chữa bệnh nhiệt. Chim sát mặt đất là dương, dùng chữa bệnh hàn. Rau mọc trên cao là âm, chữa bệnh nhiệt. Đấy, rau mọc dưới đất là dương, chữa bệnh hàn. Con vật to là âm, chữa bệnh nhiệt. Con vật nhỏ là dương, chữa bệnh hàn. Thế rồi nó rất đơn giản là nó ra được âm dương rồi. Nó ra được âm dương. Quá đơn giản các bạn. Đấy.
thế là ra được hàn được nhiệt rồi, thế là bổ sung theo ngũ hành. Đó là đơn giản nhỉ. Tỳ thì liên quan đến vị, mà tỳ thuộc thổ, bổ sung màu vàng, ăn khoai lang rồi, quá lợi tỳ vị rồi còn gì nữa, không ạ? Đậu thì đậu vàng. Thế còn phế thuộc kim, kim thì gì? Củ rau là màu trắng, củ cải là màu trắng đấy, đậu trắng đấy. Kể cả thịt, ăn miếng thịt trắng bổ kim. Đây, nó rất là hòa thuận luôn, và nó rất dễ tìm kiếm. Âm dương nó chỉ có thế thôi. Đây là cách, tức là thế vậy theo thực đơn theo ngày nó sẽ như nào? Thì ngày ấy, thì nó có, các vị biết là nó có ngày Tý, ngày Sửu, ngày Dần, ngày Mão, ngày Thìn, Tỵ, Ngọ, Mùi, Thân, Dậu, Tuất, Hợi, là 12 con giáp. 12 con giáp. Thế thì phân ra nó là cái gì? Chẳng hạn như bây giờ tôi viết vào thì xem cho các vị một ngày nhé. Xem cho các vị một ngày theo lịch. Đây. Ngày 19 tháng 7 2020, hôm nay là Chủ nhật. Như vậy là hôm nay là ngày Hợi. Ngày Hợi là Hợi Mão Mùi. Hợi Mão Mùi thuộc Mộc. Hợi Mão Mùi thuộc Mộc. Như vậy ngày Hợi Mão Mùi là ngày Mộc. Mộc phát triển thì sẽ cần những cái gì? Mộc phát triển thì phải cần thổ, phải có đất và phải có nước. Đối với cây cối thì ta biết là nhất nước, nhì phân, tam cần, tứ giống. Thế thì muốn cho mọc tốt thì bổ sung nước, bổ sung đất. Như vậy hôm nay là ngày Mão thuộc Mộc. Thuộc Mộc thì ta cần bổ sung thức ăn gì? Và hôm nay tôi đã chuẩn bị, sáng ngày đã chuẩn bị rau khoai lang rồi. Vẫn là bổ gan, là rau. Thế nhưng mà khoai lang, bản chất khoai lang là màu vàng. Màu vàng thì thuận với việc bổ tỳ. Màu vàng thuộc thổ. Như vậy muốn cho mộc phát triển tốt thì cần phải có thổ. Thổ phải tốt, cây có tốt thì đất mới tốt được. Như vậy bổ sung thổ. Đấy, như vậy ta sẽ chọn ra là những ngày, ví dụ trong lịch của ta có ngày Dần, ngày Ngọ, ngày Tuất. 3 ngày này nó thuộc tam hợp hỏa. Hỏa mà phát triển thì sẽ hại cái gì? Hỏa phát triển sẽ hại kim. Theo cái bảng ngũ hành, theo cái sơ đồ thì hỏa phát triển sẽ hại kim. Thì vào những ngày hỏa ta cần tăng cường kim để trong cơ thể của ta nó có sự tương ứng. Vậy kim thì ăn thức ăn gì? Về vị là vị cay, tăng cường ăn một tí cay. Kim hợp màu trắng, ăn củ rau, củ cải, ăn củ su hào, ăn thịt thỏ, ăn thịt gà, nhưng mà lấy cái miếng thịt trắng, đúng không? Thậm chí thịt lợn, thịt mỡ nó cũng là màu trắng. Đậu trắng. Như vậy những ngày Dần, Ngọ, Tuất ta nên lựa chọn thức ăn màu trắng. Bởi vì cái ngày hôm đó là kim sẽ yếu, có nghĩa là phế của ta sẽ yếu, phổi sẽ yếu. Thì ta tăng cường cái thức ăn bổ phổi để nó cân bằng với hỏa. Ok, thế thôi, rất gì đơn giản. Để sau đó đến những ngày nữa là những ngày Hợi Mão Mùi thuộc Mộc. Hợi Mão Mùi thuộc Mộc thì ta lại tăng cường các thức ăn thổ. Cho nên tôi mới nói là tháng Giêng là tháng Dần,
Đấy. Mà tháng Giêng là cái tháng mùa xuân. Mùa xuân là cây cối phát triển rất tốt. Cây cối phát triển tốt thì hại đất. Cho nên tháng Giêng trong Tết là nó hại đất. Tháng Giêng là cây cối phát triển tốt hại đất rồi, mà thêm một cái là trong Tết thì ăn thập cẩm đồng đăng, cho nên là hệ tiêu hóa là kém. Cho nên da Giêng cần phải ăn như thế nào để ổn định hệ tiêu hóa và phải bổ sung thổ. Thì da Giêng ăn khoai lang là rất tuyệt, bởi vì nó vừa bổ sung được thổ, nó vừa lợi được tiêu hóa, nhuận tràng, ổn định hệ tiêu hóa. Mà có nhiều trường hợp là no 3 ngày Tết, đói 3 tháng hè, có đồng nào Tết ăn hết rồi da Giêng ăn khoai lang là đúng còn gì nữa, đúng không? Đấy, da Giêng ăn khoai lang, rau khoai lang, mà khoai lang lá có nhiều chất hơn là ngọn. Ngọn chỉ ngon miệng thôi, không tốt bằng lá. Tôi nói thật, lá bánh tẻ rất tốt. Tôi đang uống trà Thái Hưng. Cái trà Thái Hưng này là không đường, không chất bảo quản, không chất phụ gia. Công ty này người ta làm theo hải tượng đàn ông của ông Tố Mai Nhi, và làm rất có tâm. Đây là trà Giáo Cổ Lam, giám đốc công ty biếu tặng tôi. Thế là những ngày Thân Tý Thìn. Thân Tý Thìn thuộc tam hợp thủy. Vào ngày thủy thì cơ thể ta sẽ bị yếu cái gì? Đương nhiên thủy để yếu hỏa rồi, bởi vì lửa là rất sợ nước. Lửa là một thứ mà mềm như lụa cũng kém xa, nó rất mềm. Rắn như sắt thép cũng là phải thua. Sắt thép vào nó cũng cháy rồi. Mang nguồn sức mạnh có thừa, nhưng dìm xuống nước xin thua chịu rồi. Có nghĩa là hỏa rất sợ nước. Cho nên vào những ngày Thân Tý Thìn là những ngày thủy thì ta cần phải bổ sung hỏa. Thế thì bổ sung cho hỏa, bổ sung cho tim mạch, cho hành hỏa thì cần ăn cái gì? Cà rốt màu đỏ, không? Đậu đỏ, mướp đắng, có vị đắng, tốt quá rồi. Uống trà vàng chẳng hạn, có vị đắng. Đấy. Thế là bổ sung được những ngày thủy Thân Tý Thìn, ta bổ sung thức ăn cho hỏa để hỏa tốt, cân bằng âm dương trong cơ thể, nó không bị suy, tim mạch nó không bị yếu. Thế bây giờ ngày Dần Ngọ Tuất là ngày hỏa nó đang sợ nước, ta lại ăn đậu đen vào nữa thì tăng thủy lên nữa thì nó chả dập cho tim mạch yếu rồi mới là lạ, đúng không ạ? Nó không cân bằng. Rồi tính toán ra cái này nó rất đơn giản nhưng mà vô cùng có lợi. Cứ làm sao trong cơ thể không rối loạn, cứ cân bằng. Cứ cân bằng là không rối loạn, mà không rối loạn là không có bệnh rồi. Đương nhiên là vậy, chứ các vị đi hết nước trong nước ngoài đi chữa, nhưng cuối cùng mình ăn gây rối loạn, ăn gây rối loạn, ngủ gây rối loạn, suy nghĩ gây rối loạn, vẫn chết. Rồi, những ngày Tỵ Dậu Sửu nó thuộc hành kim. Kim mà vượng thì khác gì? Khác mộc. Mộc là cái gì? Mộc là gan, hại gan. Vậy muốn khỏe gan vào những ngày kim ăn gì? Ăn rau, tăng cường rau màu xanh, uống nước chanh, không? Nước chanh nóng, uống 9 giờ sáng, 9 giờ tối, tốt quá. Tăng cường rau. Đấy. Thế nãy giờ các vị thấy là nhắc đi nhắc lại mà không thấy nhắc đến hành thổ. Hợi Mão Mùi thuộc mộc, Dần Ngọ Tuất thuộc hỏa, Thân Tý Thìn thuộc thủy, Tỵ Dậu Sửu thuộc kim. Thế không thấy nói thổ, không? Thế thổ, dưỡng thổ thì dưỡng vào lúc nào? Dưỡng thổ dưỡng quanh năm, lúc nào cũng phải dưỡng. Vạn vật từ đất sinh ra, cuối cùng cũng chết về đất. Cho nên thổ phải được coi trọng nhất, lúc nào phải dưỡng hết. Và trong ngũ hành, mộc, hỏa, thổ, kim, thủy, thổ đã đứng đầu. Thổ là to nhất, thổ là cao nhất.
Trong nền tảng cuộc sống thì môi trường trong sạch, xã hội minh bạch, thân thể khỏe mạnh, tài sản bền vững, nhận thức chính lý, thì nghe chừng thân thể khỏe mạnh vẫn là số 1. Vẫn là số 1. Cho nên sức khỏe mới là số 1. Sức khỏe là quan trọng nhất. Có cái là hiện nay ta nói rất thông cái câu là sức khỏe là quan trọng nhất, nhưng mà chả làm gì cho cái nhất đấy ạ. Cái xe này lau chùi rất là cẩn thận, nhưng cái bản thân ta này, ta không có làm gì cho nó đâu. Lúc nào ốm thì lăn ra đi viện. Cái điện thoại ốp mặt trước ốp mặt sau, nhưng cái bản thân ta nhiều khi cởi trần không bảo vệ. Ăn uống thì không chú ý gì cả. Bạ đâu ăn đấy, bạ giờ nào ăn đấy, bạ cái gì ăn cái đấy. Cái nói nhất là chỉ có chém gió thôi, chứ còn có hiểu có làm gì cho cái nhất này đâu. Chém gió thôi. Nên thổ rất là quan trọng. Hiểu được cái này, nó còn có một cái giá trị nữa ở trong cuộc sống. Phúc, phận, phong thủy, đức hạnh, kiến thức. Vậy thì phong thủy nó rất là quan trọng, nó đa dạng phong phú, nó đủ các môn ở trong này. Nhưng mà gần như ta bỏ qua cái môn này, không có người để ý. Cho nên tôi rất mong muốn làm sao mà đào tạo được những người sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc thành thạo rồi, sau đó tôi hướng dẫn cho kết hợp cả tử vi với phong thủy lại để chữa bệnh. Đấy mới là có giá trị. Hay lắm, rất hay. Bây giờ chữa cho người ta mãi, nhưng mà cái mộ nhà người ta lịch âm dương nó không cân bằng, người ta cũng không khỏi. Kê cái giường không hợp hướng thiên y cũng không phù hợp. Nằm làm kinh lạc mà không nằm đúng hướng của người ta, từ trường người ta không phù hợp, mình làm máu nó cũng khó lưu thông. Cho nên là muốn biết được cái đấy thì phải hiểu về phong thủy. Nhưng mà đào tạo ra được một, bây giờ học kinh lạc còn chưa nên hồn, làm sao dám nhồi nhét luôn kiến thức tử vi phong thủy vào đầu. Dạy mấy năm nay mà tôi chưa tìm ra được những cái người có đủ khả năng để học tiếp tử vi phong thủy để mà kết hợp. Nó tiếc như thế. Đấy, thế là theo ngày là các vị đã biết là Tý Sửu Dần Mão là đấy, tìm ra được từng ngày một là nên ăn cái gì rồi nha. Bây giờ là theo tháng. Theo tháng thì sao? Theo tháng thì tháng 1 là tháng Dần rồi. Tháng Dần. Tháng đầu năm bao giờ cũng là Dần, năm nào cũng thế cả, năm nào như năm nào. Thế biết được cái tháng Dần này, thế thì tháng Dần này sẽ là phù hợp với những người Dần Ngọ Tất. Tháng này mở hàng mở hiệu, khai trương thuận lợi với những người Dần Ngọ Tất. Chỉ cần lưu ý xem là cái năm nay, cái năm 2020 này, tháng Dần nó có phạm phải sát chủ. Tìm ra cái ngày nào sát chủ trong cái tháng đấy, ngày nào dương công kỵ nhật, ngày nào thọ tứ, ngày nào đại bại, tìm ra để tránh nữa thôi. Còn lại trong cái tháng này, nếu một cái việc tìm việc cho tìm cái ngày tốt cho một người, xem cái ngày của họ, cái tuổi của họ, họ là Dần Ngọ Tất hay họ là Thân Tý Thìn hay là Tỵ Dậu Sửu, tìm ra họ phù hợp với năm nào rồi, xong trong cái năm lại chọn ra tháng. Ví dụ tháng Dần, tháng 1 phù hợp với Dần Ngọ Tất, nó thuộc hỏa, thuộc tam giác hỏa, phù hợp với Dần Ngọ Tất. Tôi không biết người này mệnh gì, cứ biết là người này Dần Ngọ Tất, tuổi Dần tuổi Ngọ tuổi Tất là hợp với tháng 1 đầu năm, tháng Dần cái đã đấy. Thì sau đó phải tìm ra từng ngày một, ngày nào nhị hợp, ngày nào tam hợp với họ nữa. Xong cái ngày tam hợp với ngày nhị hợp đó, nó phải tránh được sát chủ, nó tránh được địa họa, nó tránh được dương công kỵ nhật, nó tránh được thọ tứ. Tìm ra những ngày tránh nữa, xem cái tháng nó kỵ vào ngày nào, tránh được nó đã xong. Thế thôi. Đấy. Thế thì tháng Dần nó là tháng hỏa. Tháng hỏa thì trong cơ thể hỏa thăng, lại cần phải bổ sung cái gì nữa? Hỏa nó thăng thì phải bổ sung thêm thủy, bổ sung thêm mộc, bổ sung thêm kim. Ở trong cái tháng là phải chú ý những cái đó. Thế đến tháng 2 là tháng Mão.
trong năm. Tháng 2 tháng Mão, Mão thuộc Mộc. Trong cái tháng 2 thì cần phải ăn uống cái gì để cho Mộc nó phát triển? Thì mình phải tăng thủy, tăng thổ. Thủy không nhất thiết là nước, mà nước á, các vị phải nhớ này này, thủy màu đen, đậu đen chẳng hạn. Chứ cái bảo tháng này tháng 2 uống nhiều nước mà tôi nói có nhiều người quan niệm là uống nhiều nước tốt là quan niệm sai. Bởi vì trong cơ thể con người ta cứ có nước là thận nó lọc, nó không cần biết đúng hay sai, cứ có nước là thận nó lọc. Uống nhiều nước quá, thận lọc nhiều quá nhanh hại thận lắm. Mà uống nước thì uống là đúng. Một ngày có mấy cái thời điểm uống quan trọng là trong cái lịch vừa rồi, cái video vừa rồi tôi đã nói rồi. Hôm nay tôi nhắc lại một chút. Trước khi ăn, trước khi ngủ, trước khi tắm 30 phút nên ngồi uống một cốc nước ấm, đừng có đứng uống một cái nó xuống thận luôn, bắt thận làm việc ngay. Ngồi uống một cốc nước ấm. Và sáng ngày ngủ dậy thì nên uống vào giờ dần, trước 5 giờ sáng, 1 đến 2 cốc nước ấm. Ngồi uống 1-2 cốc nước ấm rồi mới đi vệ sinh. Đấy, đó là những cái giờ bắt buộc. 13 đến 15 giờ là giờ có ruột non, giờ có tiêu hóa hấp thu. Lúc này thức ăn buổi trưa đã được nghiền thành cháo nhũ chóc, bắt đầu ruột non hấp thu. Cần phải uống thêm một vài ngụm nước để cho tăng cường hấp thu. Đấy, những cái giờ quan trọng như vậy là không được bỏ qua. Còn bình thường thì cũng khát thì uống thôi. Hoặc là thấy nước tiểu nó đỏ thì uống thêm vào, nó đỏ nó vàng thì uống thêm nước vào. Chứ không phải là cứ một ngày cứ phải cố nhét vào bụng mấy lít nước đủ tiêu chuẩn. Không phải. Nó tùy theo cơ địa. Mà cứ cố, nhiều người là rất sai lầm là ép cho ra mồ hôi rồi lại uống nước vào. Cơ thể nó tự nhiên đi, để cho nó tự nhiên, đừng có ép. Thỏa mãn các lỗ thông tự nhiên, đừng có ép. Nó chưa ra mồ hôi đừng có ép. Cứ như thấy nó ra mồ hôi, thấy lỗ chân lông nó hở, gió nó lùa vào, thấy mát mát dễ chịu, thoáng thoáng là có mồ hôi ra là khỏe hẳn đi. Không phải. Mồ hôi thực ra 99% là nước. Nó chỉ có 1% là những cái ví dụ một chút protein, những người nào thận lọc kém, một chút muối nó ra mồ hôi thôi. Những người tiểu đường thì mồ hôi nó độc, có thể là hại sức khỏe của người khác. Nhưng mà nó chỉ có 1-2% thôi, còn chủ yếu là nước thôi. Càng ra mồ hôi nhiều càng mất nước, không phải là tốt. Mất nước thì lại uống vào, uống nào vào thận là phải lọc hại thận. Đấy, cho nên căn cứ theo cái đấy quý vị để chỉnh đốn cho nó tốt. Bây giờ tháng 3 là tháng Thìn. Thìn thì thuộc thủy. Thủy thì nước, thì hại cái gì? Nó hại tim mạch. Thì cần phải ăn gì ăn, nhưng chú ý cái tháng này tăng cường các thức ăn lợi tim mạch như lúc nãy tôi nhắc vào thực đơn trong ngày. Đúng không? Tháng 4 là tháng Tỵ, thuộc kim, kim khắc mộc. Thì cần phải bổ sung cái gì cho khỏe mộc? Tôi nói lần trước rồi. Cứ như vậy các vị tính ra. Cứ như vậy tính ra từng tháng một. Thậm chí ví dụ như những người thân Tý Thìn thì khai trương mở hàng thì nên chọn vào tháng Thủy, tháng 11 chẳng hạn. Chọn vào tháng 3. Những người Hợi Mão Mùi thì chọn vào những tháng Hỏa, ví dụ như là tháng Dần, tháng 1 này, tháng 5 này, tháng 9 này. Hoặc không thì chọn vào những tháng Mùi. Hợi Mão Mùi là mộc lại sinh hỏa. Thì chọn vào những tháng đấy nó có lợi cho hỏa. Thì những người Dần Ngọ Tất có thể chọn vào tháng 1, tháng 5, tháng 9, nhưng cũng có thể chọn vào tháng 2, tháng 6, tháng 10, vẫn có lợi. Đấy, cứ như vậy các vị sinh ra, nghĩ ra mà hiểu cái hành của nó. Các vị hiểu hành, các cụ ngày xưa chỉ cần bấm đốt ngón tay này tính ra hết mọi thứ. Nó rất dễ tìm được cả ngày thuận, ngày nghịch. Cái ngày ở đây nó không phải là mê tín rồi nhá. Có nhiều người cứ nghĩ rằng là chọn ngày chọn giờ là duy tâm. Sai bét, không hiểu gì.
mà mỗi một ngày với cái kinh tuyến vĩ tuyến của quả đất nó phù hợp với các hành tinh xung quanh, nó sẽ tạo nên các dòng từ trường có cái biên độ như thế nào, có cái tần số như thế nào, và nó sẽ phù hợp với những người sinh năm nào, tháng nào, ngày nào. Ở đây về mặt khoa học, về mặt năng lượng, về mặt từ trường, về mặt trí tuệ, về mặt hệ số, chứ không có tâm linh ở đây. Có nhiều người cứ nghĩ đến xem ngày xem giờ là tâm linh, vớ vẩn, không hiểu gì. Tôi thấy nhiều người nhờ xem giờ xong rồi, bác ơi giúp em tí, bác thạo về tâm linh, bác xem hộ em cái ngày này xem thế nào. Nghe đã thấy ghét rồi, không muốn giúp rồi, chả hiểu gì, không muốn xem giúp. Đấy, tâm linh nó là cúng bái, mà nói đúng là cúng bái mà hiểu sâu ra thì nó là luật hấp dẫn, nó cũng là khoa học đấy. Nhiều người hiểu không đúng là sinh ra mê tín dị đoan, này hiểu đúng là người ta hiểu đúng bản chất cúng bái, thì người ta phân tích ở góc độ khoa học nó khác. Nó là luật hấp dẫn, phát ra từ trường tích cực để hấp thu từ trường tích cực của môi trường vào, chứ không phải mê tín dị đoan. Không biết thì mới là làm sai thì mới là mê tín dị đoan, hiểu đúng là không phải mê tín dị đoan, mà nó có bộ môn khoa học nghiên cứu đàng hoàng. Đấy, thì mong rằng là ở đây thì giải quyết nó cũng chưa được kỹ lưỡng, thì mong rằng là có bác anh chị ạ, thì những ai mà đang còn chưa hiểu về cái này thì cứ nhắn tin gửi. Như các cái video trước không biết đâu rồi, tôi có có cả số điện thoại Zalo nó nằm lại đây, ở đâu mà không biết ở đâu rồi. Hôm nay tại sao cái video này không thấy, thì có bác anh chị sẽ vào các cái video trước của tôi ấy, thì nó có cái số điện thoại Zalo của tôi, thì có cái gì băn khoăn chưa hiểu thì cứ hỏi, cứ nhắn tin vào đấy, tôi sẽ trả lời cụ thể. Vì như cái video này mới tại sao nó lại không hiện được cái số điện thoại lên, chứ như các cái video trước mà tôi làm là hiện hết các điện thoại lên, số điện thoại. Thì ở như xem các video trước ấy, thì có điện thoại đã hiện lên, thì các anh chị xem vào trong đấy để xem để mà hiểu về, để mà nhiều cái tôi phân tích ở đây nó chưa được rõ thì nhắn tin hỏi, tôi sẽ trả lời cụ thể vào từng vấn đề cụ thể. Đấy. Chúc các bác anh chị có cuộc sống an lành.